Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi Đỗ Đông lấy mạng Hàn Lập, hắn ta đã ngay lập tức khiến các tu sĩ khác kích động. Họ giận dữ thét lên, cho rằng Đỗ Đông đã bắt đầu một cuộc tàn sát thực sự và nỗi sợ hãi tột độ dần lan tỏa. Điều đáng chú ý là, ngay cả Đỗ Đông cũng lộ vẻ cổ quái, gã không tin rằng Hàn Lập lại ra đi một cách dễ dàng đến vậy. Chỉ khi nhìn lại quả tim còn ấm nóng trên tay, gã ta mới gạt bỏ sự nghi ngờ và tin rằng mình đã thực sự hạ gục đối phương. Lúc này, chứng kiến màn bạo lực vừa rồi, Bạch tu sĩ liền phẫn nộ quát lên. Ông nhấn mạnh rằng không phải đệ tử nào cũng có thể tùy tiện lấy mạng, đặc biệt là một số người có lai lịch hiển hách, thậm chí có cả hậu nhân của thiên hận lão quái vật. Tuy nhiên, Đỗ Đông lại biện minh rằng Hàn Lập có điều cổ quái nên cần phải tiêu diệt trước, đồng thời khẳng định hậu nhân của thiên hận của lão quái vật tuyệt đối không phải là Hàn Lập vì cả hai đều là đệ tử mới nhập môn. Tiếp đó, để tránh đắc tội với lão quái vật kia, Đỗ Đông quyết định vô hiệu hóa những người còn lại. Rất nhanh, gã ta xoay tròn thân mình, hắc mang trên người cuồng trướng rồi bao phủ toàn bộ Tịnh Thất. Chỉ trong tích tắc, đám tu sĩ choáng váng rồi ngã xuống bất tỉnh nhân sự. Trước khi rời đi, Đỗ Đông vẫn có chút bất an, gã ta ngoái đầu nhìn lại thi thể Hàn Lập một lần nữa, thấy vẫn nằm bất động thì bật cười vì cho rằng mình quá đa nghi, rồi hoàn toàn an tâm theo chân đồng bọn biến mất. Tuy nhiên, chỉ một lát sau, thanh âm của Ngân Nguyệt vang lên nói: "Hàn huynh, Thiên Hồ Mê Linh đại pháp của ta có phải còn cao hơn cả Đại La Thiên Huyễn Quyết kia không? Người nọ tu vi không kém, nhưng ngay cả việc hạ sát người khác có được hay không cũng không biết nữa, thật là buồn cười." Nhưng theo thanh âm vừa dứt, từ thân thể Hàn Lập, một đạo bạch quang thoát ra, hóa thành đoàn ngân quang rồi ngưng tụ thành một con tiểu hồ ly lông trắng như tuyết. Nghe vậy, giọng nói của Hàn Lập truyền đến từ sát tường phía sau bạch hồ, hắn nhàn nhạt đáp: "Chính xác, ngươi nói không sai, nhưng tiền thân của ngươi là rõ ràng Ngân Lang tộc, vậy mà lại tinh thông hồ tộc công pháp, điều này quả là kỳ lạ. Cũng do hai người này tu vi không cao lắm, nếu như bọn họ tu luyện kết đan hậu kỳ thì chắc chắn không thể nào lừa gạt được bọn họ." Hàn Lập còn nhấn mạnh thêm sự bất phàm của Đại La Thiên Huyễn Quyết và cho rằng nó có thể che giấu tu vi đến mức ngay cả bản thân hắn cũng khó phán đoán chính xác. Sau đó, hoàng quang chợt lóe, Hàn Lập tay cầm ngọc như ý bước ra khỏi vách tường để bắt đầu hành động. Hắn lướt mắt qua những người còn đang hôn mê dưới đất, dừng lại ở trên thân một hắc y thanh niên. Ngân Nguyệt hiểu ý, nhanh chóng nhảy đến bên người thanh niên kia, túm lấy túi trữ vật và đưa cho Hàn Lập. Hàn lão ma của chúng ta không chút khách khí nhận lấy, dùng thân thức kiểm tra rồi lấy ra một hộp ngọc đựng định linh đan. Sau đó, hắn trả túi trữ vật về chỗ cũ, với tu vi của hắn, những vật phẩm khác không có giá trị thì không tham nhiều. Không lâu sau, một người múa cáo nhanh chóng rời khỏi Tịnh Thất, đi thẳng đến động quật. Tiếng chiến đấu bên ngoài vô cùng dữ dội, nhưng Hàn Lập vẫn cảm nhận được điều gì đó bất thường. Khi đến cửa động, cấm chế đã bị phá bỏ, điều này chứng tỏ Đỗ Đông và Bạch tu sĩ đã vào trong. Hàn Lập ẩn thân và dùng thần thức quan sát, hắn phát hiện Đỗ Đông đang giận dữ trách mắng lão giả canh giữ linh nhãn chi thụ. Gã ta chất vấn sự đổi ý của ông và nhắc nhở về ân tình của tông chủ, cũng như thân phận đệ tử Thiên Sát Tông của người này. Nghe đến đây, thần thức của Hàn Lập ngay lập tức chấn động, hắn không ngần ngại ẩn mình bằng độ thuật để tiến vào bên trong và quan sát. Lúc này, Hàn Lập phát hiện ra một nhóm tu sĩ đang ẩn nấp trong động quật, gồm khoảng 7-8 người, trong đó có một tu sĩ Nguyên Anh kỳ và vài tu sĩ kết đan kỳ. Điều bất ngờ là những tu sĩ kết đan kỳ này đều được che chở bởi một màn hào quang màu vàng ảm đạm và người tạo ra nó chính là đồng tử họ Lam. Bên trong màn hào quang đó, Hàn Lập nhận ra bọn chúng đang khống chế một lão giả mặt dài hôn mê. Như vậy, chứng tỏ cuộc chiến bên ngoài có lẽ không phải là tất cả, có một kế hoạch ngầm đang âm thầm diễn ra. Bất ngờ, người canh giữ bảo vật hay còn được biết đến với cái tên vệ sư huynh của Lạc Vân Tông liền tiết lộ mục tiêu thực sự của y chính là Huyền Thiên Tiên Đằng. Để đạt được điều này, Thiên Sát Tông đã cài cắm các gián điệp vào 3 đại môn phái từ rất lâu. Nghe vậy, Bạch tiên sinh lên tiếng châm chọc vệ huynh vì đã lưu luyến Lạc Vân Tông hơn trăm năm. Tuy nhiên, vệ huynh kiên quyết từ chối giao linh nhãn chi thụ vì vẫn còn nhớ ân tình sâu nặng của Vân trưởng lão Lạc Vân Tông đối với mình. Đến nước này, Đỗ Đông thực sự tức giận, gã ta đe dọa sẽ vạch trần thân phận gian tế của vệ huynh, nhưng vệ huynh lại bình tĩnh đáp lại rằng hắn đã sớm bị sư thúc Lạc Vân Tông nghi ngờ và bị tước quyền, chỉ là không có bằng chứng cụ thể. Hắn đề nghị chỉ giao một ít thuần dịch như một cách báo đáp ân tình của Thiên Sát Tông, nhưng kiên quyết không để linh nhãn chi thụ bị mang đi. Rốt cuộc, sau một khoảnh khắc ngẩn người thì Đỗ Đông bất ngờ đồng ý. Tuy nhiên, khi vệ huynh chuẩn bị khai mở cấm chế để lấy thuần dịch, tình thế bất ngờ lật ngược, hơn 10 đạo kiếm khí như tơ từ bên ngoài đột ngột bắn vào, trói chặt người hắn. Cùng lúc đó, đồng tử họ Lam và phó lão giả cùng đám người kia xuất hiện, chặn đứng lối thoát của Đỗ Đông và Bạch lão đầu. Ngay sau đó, đồng tử lạnh lùng lên tiếng: "Mấy lão bất tử chúng ta sớm đã biết, Chánh Ma Lưỡng Đạo sắp đặt nội gián trong 3 phái chúng ta không ít, âm thanh tiến công bên ngoài là ta gọi người cố ý làm giả ra, nếu không như thế nào các ngươi mới ngoan ngoãn hành động." Ngay khi đồng tử chuẩn bị ra tay kết liễu Đỗ Đông và Bạch tu sĩ, một biến cố không ngờ lại xảy ra. Lão giả họ Khương hớt hải bay vào rồi lớn tiếng nói: "Lam sư thúc, đại sự không tốt, trình tuyên bố Lạc Vân Tông phát truyền âm phủ đến, bọn họ cùng đám tu sĩ phái đi bị ma đạo Thiên Sát Tông cùng Thiên Huyễn Tông mai phục, bây giờ đang lâm vào khổ chiến, cần nhanh chóng tăng viện." Thông tin này khiến tất cả tu sĩ 3 phái trong động quật xôn xao, đồng tử họ Lam cũng kinh hãi.
Hóa ra, mặc dù có cái bẫy ở đây, nhưng bên ngoài, một cái bẫy khác đã được ma đạo giăng ra. Đến đây thì cũng hết tập 159 Phàm Nhân Tu Tiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.